là một ngôi chùa nổi tiếng ở Nam Bộ. Chùa Vĩnh Tràng là một trong những điểm đến cho du khách khi đặt chân đến Mỹ Tho, Tiền Giang để chiêm ngưỡng vẻ đẹp của một di sản văn hóa quốc gia. Điểm khác biệt của chùa Vĩnh Tràng với các chùa khác là cổng chùa được các nghệ nhân xứ Huế thực hiện năm 1933 và được xây dựng theo lối cổ kính. Nét độc đáo của cổng chùa chính là nghệ thuật ghép nhiều mảnh sành, mảnh sứ riêng biệt thành những bức tranh có màu sắc hài hòa như long lân, quy phụng, canh mục, ngư tiều, hình chim hoa và các điển tích Phật giáo. Hai bên tầng lầu thượng của cổng Tam Quan có vòm cửa rồng, bên trái là tượng Phật A Di Đà, bên phải là tượng Phật Thích Ca. Ban đầu, chùa có tên gọi là chùa Vĩnh Trường với ngụ ý vĩnh cửu, trường tồn. Sau này, người dân quen gọi là chùa Vĩnh Tràng. Chùa được xây dựng theo lối kiến trúc kết hợp Á Âu cổ kim độc đáo. Tuy nhiên, chùa vẫn mang đậm nét kiến trúc điêu khắc truyền thống Việt Nam. Chùa có hình dáng như ngày nay. Sau đợt đại tu năm 1930, khi ấy Hòa thượng chủ trì Minh Đàn là đệ tử của Hòa thượng Chánh Hậu đã đi tham quan nhiều nước Đông Nam Á. Ông quyết định trùng tu chùa sao cho vừa cổ kính vừa hiện đại. Chính vì thế, Vĩnh Tràng được xem là ngôi chùa có lối kiến trúc độc đáo nhất Nam Bộ. Những hàng cột được chạm rồng rất đặc sắc, vòm cửa cong kiểu La Mã, bông sắt kiểu Pháp và những viên gạch có nhiều màu sắc có xuất xứ từ Nhật Bản. Tất cả kết hợp lại và ôm lấy khu chánh điện cổ kính. Trong chánh điện nổi bật với những chạm trổ và những tượng Phật được lát vàng óng ánh. Những bước hoành phi và câu đối trong chùa được điêu khắc chữ nổi thép vàng. Ở giữa chánh điện có một bức hoành phi được khắc 3 chữ Vĩnh Trường Tự là tên của chùa, và một bức được chạm khắc bằng sơn mài ghi Hoàng Kim Bửu Điện, tức là chánh điện. Chính giữa chánh điện là tượng Phật Trung Tôn lớn, được làm bằng gỗ ngự và là tượng Phật chính của ngôi chùa. Những đôi lông trụ trong gian chánh điện cũng do nghệ nhân của Nam Bộ điêu khắc. Đó là những cây cột tròn to bằng gỗ quý, có 4 trụ cột được chạm nổi
hai trụ cột trước được chạm theo tích cá chép hóa rồng, hai trụ cột sau chạm hình tứ linh. Còn có bộ tượng thập bát La Hán bằng gỗ bích do nghệ nhân của Nam Bộ tạc nên vào năm 1907, tức đầu thế kỷ 20. Điểm đặc biệt là mỗi vị La Hán cưỡi trên lưng một con mãnh thú như trâu, bò, ngựa, dê, lạc đà, hà mã, tê giác. Mỗi vị trên tay cầm một bụ bối riêng, tượng trưng cho các giác quan mà giáo lý nhà Phật gọi là lục căn, như mắt, tai, mũi, lưỡi, thân và ý, ở ba thời quá khứ, hiện tại và vị lai. 18 pho tượng là 18 nét mặt, 18 cảm xúc, 18 thần thái. Bộ tượng này được đánh giá là đỉnh cao của nghệ thuật tạc tượng của khu vực đồng bằng sông Cửu Long. Hiện nay, chùa vẫn đang bảo tồn hơn 60 tượng quý được làm bằng gỗ, đất nung, xi măng, đồng, được thép vàng óng ánh, có niên đại vào cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20. Chánh điện và nhà thờ tổ của chùa có một hòn non bộ, phác họa lại cảnh thiên nhiên sinh động, mang đậm bản sắc văn hóa Việt Nam. Bên trong nhà thờ tổ của chùa còn hơn 20 bức tranh sơn thủy. Những bức tranh này được cư sĩ Long Giang vẽ vào năm 1904
mang đậm nét dân gian Việt Nam. Những bức tranh có hình mai lan cúc trúc tạo nên phong cảnh Việt Nam rất hữu tình. Cho đến nay, những tác phẩm vẫn được giữ nguyên vẹn dù qua biết bao sự thay đổi của thời gian, của lịch sử thăng trầm. Phía trong nhà tổ là bàn thờ chư hòa thượng tiền bối trụ trì. Hai bên tả hữu là bàn thờ chư vị U Bà Tắc và U Bà Di đã có công đóng góp xây dựng trùng hưng chùa Vĩnh Tràng. Phía sau bàn thờ tổ là bàn thờ của ông giáo. Năm 2007, công viên Di Đà được xây dựng, tôn tạo pho tượng A Di Đà cao 24 m. Đến năm 2008 thì hoàn thành. Tượng Phật Di Lạc có tư thế ngồi, dài 27 m, cao 20 m, rộng 18 m, nặng 250.000 kg, được làm bằng bê tông cốt thép, cũng hoàn thành vào năm 2010. Phía sau chùa là ngôi bảo tháp thất Phật và kế bên là tượng Phật Thích Ca nhập Niết Bàn. Đế tượng Phật dài 35 m, cao 7 m, ngang 18 m. Riêng thân tượng Phật cao 10 m. Tượng Phật hoàn thành vào năm 2015. Cũng năm 2015, chùa tiếp tục xây dựng công trình bảo tháp thất Phật. Bảo tháp được xây cao 35 m, gồm một tầng trệt và 7 tầng lầu. Tầng trệt thờ Phật Thích Ca và các vị Bồ Tát. Các tầng lầu, mỗi tầng thờ một vị Phật và 3 vị A-la-hán. Riêng tầng thứ 7 được tôn trí 15 bộ kinh Diệu Pháp Liên Hoa. Đến với ngôi cổ tự, ngoài việc hành hương, chiêm bái Phật, du khách còn có thể thưởng thức nhiều loại hoa kiển, chậu cảnh, hồ non bộ, hồ sen được bài trí trong khuôn viên chùa, tạo cảm giác an yên. Chính những nét độc đáo đó, chùa Vĩnh Tràng ngày càng thu hút nhiều khách du lịch trong và ngoài nước đến tham quan. Có lẽ đúng như lời gửi gắm ban đầu của sư trụ trì Huệ Đăng, chùa Vĩnh Tràng vẫn trường tồn và ngày càng phát triển, được nhiều người biết đến. Năm 1984, chùa Vĩnh Tràng đã được xếp hạng di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia, đặc biệt là Trung tâm sách kỷ lục Việt Nam công nhận. Chùa Vĩnh Tràng là ngôi chùa đầu tiên ở Việt Nam có phong cách kiến trúc kết hợp giữa phương Đông và phương Tây. Có thể nói, chùa Vĩnh Tràng là điểm đến không thể thiếu đối với khách du lịch khi về mảnh đất Tiền Giang. Đến đây và tạm gác những lo toan, lắng mình lại, vừa đắm chìm trong hoài cổ, vừa thưởng lãm những điều tươi mới. Và đừng quên lưu giữ những hình ảnh đẹp của bạn và ngôi cổ tự này.